Nếu ngươi là một vị La Hán còn sống, có khi ta còn tẩn cho ngươi một trận rồi. Chỉ là một pho tượng La Hán thì chán ngắt. Cái quái gì thế này, sườn chóc hết cả rồi. Sư đệ, bên phía ta là Thập Bát La Hán và Bồ Tát Kim Cang. Đa phần đều là mấy lão chọc, chẳng có gì đáng xem cả. Bên phía đệ thì sao? 10 điện Diêm La Quỷ Thần dị tượng, còn có cả một con đường hoàng tiền nữa. Hiếu kỳ vậy sao? Trong đạo tràng của Thần Tú Đại Đế, có vài ngôi chùa là chuyện bình thường. Dù sao ngài ấy cũng là bậc đế tôn thượng cổ tu luyện cả đạo lẫn Phật, nhưng trong ngôi chùa này một nửa thờ Phật Đà, một nửa thờ địa phủ, chẳng phải có chút vô lý sao? Thần Tú Đại Đế là tu đạo tu Phật, chứ đâu phải tu Phật tu bổ gì đâu. Trong đạo tràng của mình lại bày mấy thứ sai nhà Diêm La địa phủ này, để làm gì chứ? Ngài ấy muốn tự xây dựng luân hồi địa phủ, hay là cảm thấy tò mò nên nghịch cho vui? Đệ không biết, không rõ là không muốn nói hay không thể nói. Thực ra là không cam lòng nói. Cũng được, hay là để ta đoán nhé. Đệ chỉ cần phản hồi xem ta đoán đúng hay không là được. Tô Tân Niên nhìn tiểu sư đệ với vẻ mặt hơi kỳ quái, giơ tay ra hiệu bảo đệ ấy nói tiếp. Theo lời đồn, Thần Tú Đại Đế lúc sinh thời tu Phật tu đạo, tính tình trầm ổn, ôn nhu như ngọc, hành sự cũng mang đậm phong thái quân tử. Đây là điều sư phụ đã kể cho chúng ta. Nói đúng chứ? Theo đệ được biết thì cũng không khác biệt lắm. Dù là cổ tịch Phật kinh hay chính sử Đường Quốc, đều rất tôn sùng vị Thần Tú Đại Đế này, đánh giá cực cao. Vậy sao, nếu đã là một nhân vật chính phái như thế, tại sao sau khi mất, trong khu mộ của mình, thứ lộ ra lại là 4 loại vật tai ương khiến người ta tê dại cả da đầu? Đối với một vị đại đế mà nói, trấn giữ linh cứu tự có vô vàn thủ đoạn, nhưng Thần Tú Đại Đế, tại sao trước khi ra đi lại càng lúc càng trở nên tà tính, càng lúc càng tiếp cận tà đạo rồi? Có lẽ vị Thần Tú Đại Đế đó vào năm cuối đời, đột nhiên lại yêu thích bằng môn tà đạo. Cũng có thể là Thần Tú Đại Đế vốn không vĩ đại, quang minh, chính đại như thế gian vẫn tưởng ngài ấy chỉ là ngụy trang quá tốt mà thôi. Ai mà chẳng có chút sở thích biến thái thầm kín chứ? Đệ thấy không phải vậy. Thực ra tu luyện tà đạo chưa chắc đã là sa ngã vào tà đạo. Nếu huynh dành tâm sức để tìm hiểu một thứ gì đó, chưa chắc là vì muốn có được nó, mà có thể là để đối phó với nó, thậm chí là tiêu diệt nó. Nhưng nếu trong đạo tràng của Thần Tú Đại Đế đã xây dựng thập điện Diêm La và các sai nha quỷ thần, thì điều đó cũng chứng minh quan hệ giữa ngài ấy và địa phủ không đơn thuần là đối địch. Nhưng có lẽ thứ ngài ấy muốn đối phó không phải địa phủ, mà là một số thứ đang trà trộn trong địa phủ, có liên quan đến địa phủ, liên quan đến Phật đạo, để đối phó với những thứ có diện mạo mập mờ đó. Ngay cả Thần Tú Đại Đế cũng không phân biệt rõ. Tiếng Trung chiều tối là quy tắc của nhà Phật, nhưng bây giờ vừa qua giờ tí chưa lâu, còn rất lâu mới đến lúc bình minh. Lấy đâu ra tiếng chuông chứ? Trong chùa có tiếng chuông, liệu có thứ gì đó đang thỉnh chuông không? Tô Tân Niên không nói toạc ra. Bát ý của huynh ấy cũng rất rõ ràng. Ở cổng thành, con Phật thi mà hai anh em đã thấy, đến giờ vẫn chưa xuất hiện. Nói là Phật thi diễu phố, nhưng cũng không thể diễu phố suốt ngày đêm được. Thỉnh thoảng gõ chuông đánh trống cũng là chuyện hợp lý thôi. Vào xem thử là biết ngay. Sau đó hai thanh niên vẫn như cũ, một người sang trái, một người sang phải. Không ngoài dự đoán, trên ban thờ này bày vô số những hình thù quái dị, những lệ quỷ thần ma vặn vẹo. Nhưng điều khiến Bố Diệu Quyền có chút sững sờ là những ác ma quỷ thần đang dương nanh múa vuốt trên ban thờ này, tuy thân hình vặn vẹo, 3 đầu 6 tay nhìn vô cùng kinh hãi, nhưng gương mặt của họ lại trang nghiêm túc mục, thậm chí là từ ái bi mẫn. Thân xác là loài quỷ, nhưng lại mọc ra khuôn mặt của Phật Đà. Báo Tử Diêm Vương còn ở phía bên ban thờ đối diện. Tô Tân Niên cũng dần đi tới điểm cuối. Từng pho tượng Phật mặc cà sa, tinh thần uể oải lướt qua trước mặt huynh ấy, tham lam và lạnh lẽo, hung ác và bạo ngược. Tất cả những biểu cảm khủng khiếp rợn người đều được thể hiện sống động trên gương mặt của những pho tượng Phật đó. Quan Âm là Phật, nhưng thế này thì thật khiến người ta sợ hãi. Bên phía đệ thế nào? Yêu ma quỷ quái, ngư quỷ xà thần, nhưng biểu cảm lại kỳ lạ vặn vẹo, mang một vẻ mặt Phật từ bi hỷ xả. Cảm giác như bên trong lớp vỏ quỷ thần bị ép nhét vào một linh hồn của Phật vậy. Bên ta thì hoàn toàn ngược lại. Thân Phật mặt quỷ, mang lại cảm giác như thể Phật Đà trên ban thờ đều bị ác quỷ đoạt xá. Tượng quỷ cuối cùng đệ thấy trên ban thờ là gì? Báo Tử Diêm Vương, còn huynh, Quan Âm là Phật. Đệ có thấy những thứ này, liệu có đang ẩn dụ điều gì không? Cũng là nói về người xuyên không nhỉ?
Linh hồn quỷ và Phật hoán đổi cho nhau, thực ra có điểm tương đồng với việc xuyên hồn. Để thấy ngôi chùa trong đạo tràng của thần Tú Đại Đế, hình như đúng là đang ẩn dụ. Những kẻ xuyên hồn đó dường như đang phân định, cũng đang tìm cách ứng phó. Đây là đạo tràng những năm cuối đời của thần Tú Đại Đế, đáng lẽ phải là thánh địa dung hợp cả đạo lẫn Phật, bắt giờ lại đổi thành cái bộ dạng quỷ quái này. Giống như những năm cuối đời của thần Tú Đại Đế, đang nghiên cứu một số sinh vật lạ lẫm nào đó. Bố Diệu Quyền không đáp lời, mà sau khi im lặng một lúc, mới hỏi Tô Tân Niên một câu. Vậy sư huynh, suy đoán của huynh là gì? Câu chuyện mà ta suy đoán ra là thần Tú Đại Đế và những kẻ xuyên hồn là hai phe đối lập. Khi thần Tú Đại Đế gần về già, nhận ra trên đại lục xuất hiện thêm một số chuyện kỳ quái, những linh hồn xa lạ. Ngài ấy đã bắt gặp đợt đổ bộ tập thể của những kẻ xuyên hồn đầu tiên, cũng là những con sâu ngoại lai đầu tiên bén rễ trên đại lục này. Thần Tú Đại Đế thông tuệ cả đạo lẫn Phật, tính cách từ bi bác ái, dĩ nhiên sẽ không ngồi yên mặc kệ. Thế nên ngài ấy bèn dùng đạo tràng cuối đời của mình để nghiên cứu cách đối phó với những kẻ xa lạ xuyên hồn đến thế giới này. Sau đó thì ngài ấy mất. Đoạn kết câu chuyện của Tô Tân Niên rất qua loa, nhưng bố Diệu Quyền lại nghe ra được một chút dư vị khác thường. Ý của huynh là việc nghiên cứu kẻ xuyên không sẽ gặp phải nguy hiểm của sự bất tường và quỷ dị, đến cả thần Tú Đại Đế cũng không gánh nổi. Loại nhân của báo ứng này sao? Chẳng phải ta cũng đang nghiên cứu tìm hiểu chuyện tương tự sao? Ta có gặp báo ứng hay thiên tai gì đâu. Ngày tháng vẫn trôi qua khá thong dong tự tại đấy thôi. Nhưng không phải nói cái chết của thần Tú Đại Đế có liên quan đến sự mục nát sao? Chẳng lẽ nói thần Tú Đại Đế năm xưa nghiên cứu người xuyên không, nên đã thu hút sự chú ý của Hủ Hủ, mới đột một gặp phải điểm bất tường? Không phải là không có khả năng đó, nhưng chúng ta đi dọc đường vào thành cũng chẳng thấy lông đỏ hay thứ gì bất tường cả. Chuyện này giải thích thế nào? Có lẽ là giấu đi rồi cũng nên. Nếu có thể làm sáng tỏ thần Tú Đại Đế đã mất thế nào, chúng ta chắc chắn sẽ hiểu rõ được. Hai thanh niên trong chính điện im lặng một lát, sau đó không hẹn mà cùng rời tầm mắt tới ban thờ uy nghiêm ở nơi sâu nhất trong đại điện. Những chuyện đó thực ra có thể gác lại sau. Vấn đề hiện tại là thứ trên ban thờ đã đi đâu rồi?